Người quay phim trên mái nhà chỉ vào một con chó màu vàng. Nhanh chóng ghi lại toàn bộ quá trình bằng máy ảnh. Chỉ là một con chó đang ăn thôi. Tại sao dẫn đến một cuộc náo loạn lớn như vậy? Sau khi ăn xong, con chó vàng nhanh chóng rời đi. Rồi sau đó đến nhà kế tiếp và ăn thức ăn cho mèo. Con mèo bên cạnh thì hoàn toàn bình thường. Dường như nó đã quá quen với điều đó. Cho đến khi chủ nhân của ngôi nhà bước ra, nó đã đi đến ngôi nhà tiếp theo. Người quay phim đang lặng lẽ theo sau. Quả nhiên nó lại đi ăn trộm thức ăn. Con chó vàng này rất cẩn thận. Nó luôn nhìn xung quanh trước. Sau khi chắc chắn là không có ai, nó ngậm đống xương vào trong miệng, cố gắng cho đến khi nhét hết xương vào trong miệng, sau đó mới bỏ đi. Điều đó giải thích cho việc tại sao thức ăn của mèo trong làng thường xuyên bị đánh cắp. Chính xác đều là những việc do con chó vàng này làm. Người quay phim đã đi theo con chó hơn 1 km. Phát hiện con chó lại đi vào một ngôi nhà khác. Con chó vàng đi vào, ném xương xuống và bỏ đi. Nó không phải là một con chó lang thang sao? Nếu có một người chủ, tại sao nó lại đi ăn trộm thức ăn? Người quay phim bước vào và gõ cửa, nhưng không có ai trả lời. Vì vậy, mở cửa để xem xét bên cạnh. Nhưng ở đây hoàn toàn trống rỗng. Có rất nhiều dấu hiệu cho thấy đây là một khu vườn bỏ hoang từ rất lâu. Chó vàng tại sao đến đây? Nghe người dân làng nói, ông ấy thường xuyên thấy con chó vàng đến đây. Để tìm ra sự thật, người quay phim quyết định chờ nó trong xe. Sau nửa tiếng đồng hồ, con chó vàng đã trở lại. Nó đi đến khu vườn với thức ăn trong miệng. Chỉ 1 phút sau, nó lại quay trở ra. Thức ăn trong miệng cũng biến mất, lại chạy về hướng ngôi làng. Người quay phim muốn xem nó giấu thức ăn ở đâu, nhưng tìm nửa ngày cũng không tìm được thức ăn đã ném xuống. Một số camera được lắp đặt ở đây, để xem con chó này giấu bí mật gì. Mấy chục phút nữa trôi qua, chó vàng lại xuất hiện, nhưng lần này nó không tìm được thức ăn. Nó quan sát bốn phía, phát hiện ra có vật thể lạ xuất hiện ở đây. Nó liền tiến lên tìm hiểu. Chó vàng rất nhạy cảm, vì cái mùi lạ lùng này khiến nó cảm thấy lo lắng. Nó quan sát một lúc lâu, thậm chí còn chạy đến bên lề đường để xem, sợ có người theo dõi. Sau khi xác định đã an toàn, có vài con chó con chạy ra từ bên trong. Chúng thấy mẹ chúng quay lại thì rất vui vẻ, chúng nhảy nhót và liên tục ngửi mẹ của mình. Nhưng lần này chó mẹ lại không mang thức ăn về. Sau khi nói chuyện với những người hàng xóm, đã khám phá ra một bí mật đáng kinh ngạc. Chủ nhà này đã dọn đi vài tháng trước. Gia đình họ có 2 con chó, chỉ có con chó vàng bị bỏ rơi ở đây. Tại sao họ có thể tàn nhẫn như thế? Sau khi hỏi thăm những người hàng xóm, thì được biết nhà mới của chủ nhân nó nằm ở gần bờ biển. Người quay phim nhận được địa chỉ, liền lái xe đến nhà hàng này và gặp người chủ của ngôi nhà. Khi người quay phim giải thích tại sao lại đến đây, bà chủ có một chút ngạc nhiên. Người phụ nữ nói bà ấy có nuôi một con chó. Sau đó bà ấy đã dẫn người quay phim đến sân sau. Đây là con chó đen to lớn mà bà ấy đã nuôi 4 năm rồi. Khi nhắc đến chó vàng, người phụ nữ dường như có chút ấn tượng. Bà ấy nói đó là một con chó hoang, thường xuyên đến tìm con chó đen của bà ấy để chơi. Chúng có tình cảm rất tốt, còn thường xuyên cùng nhau ăn cơm. Sau đó khi bà ấy chuyển nhà, muốn cùng đưa nó đi theo, nhưng nó nhát gan, rất sợ người, bà ấy không bắt được nó. Đến khi nó quay trở lại, cả nhà đã không còn ở đấy nữa. Không ngờ nó lại có con của con chó đen. Người phụ nữ cũng vô cùng tò mò, vội vàng lái xe về quê. Rất nhanh đã tìm được con chó này. Hơn nữa còn nhìn thấy một con chó đen trong đàn chó con. Trông rất giống với con chó đen mà bà ấy đang nuôi. Khi biết chó vàng vất vả nuôi con như vậy, bà chủ buồn lắm. Bà chủ rơi nước mắt hối hận vì trước kia đã không đem nó theo. Hiện tại không muốn để chúng ở lại đây chịu khổ nữa. Bây giờ muốn giải cứu 4 con chó con. Bà ấy đi gọi hàng xóm tới giúp đỡ, bởi vì nó đã bị bỏ hoang trong một thời gian dài. Có rất nhiều lỗ hổng có thể trốn, không dễ dàng để có thể bắt được chúng. Nhưng người phụ nữ rất quen thuộc với địa hình, nhanh chóng bắt được con đầu tiên và đặt nó vào một cái hộp. Người hàng xóm cũng rất giỏi, bắt được con thứ 2 rồi. Rất nhanh con thứ 3 và con thứ 4 đã được giải cứu an toàn. Điều quan trọng nhất bây giờ là cứu mẹ của chúng, để không gây hại cho con chó vàng. Mọi người mang hàng rào đến đây, tạo ra một cái bẫy đơn giản. Sau đó đặt 4 con chó con vào một cái lồng, đặt vào trong bẫy, dùng cách này để dụ chó mẹ vào trong. Bây giờ chỉ còn cần đợi chó mẹ quay trở lại. Sau khi chó mẹ nhìn thấy cái bẫy này, chỉ dám nhìn nó từ xa, không dám tiến vào. Khi xác nhận đó là con của nó đi vòng quanh cái lồng, nhưng cuối cùng nó lại bỏ đi. Nó rất thông minh, biết đó là một cái bẫy, nên không dám vội vàng tiến vào, nhưng nó rất lo lắng cho đàn con. Một lát sau nó lại quay trở lại, nhìn xung quanh một vòng, phát hiện không có ai. Nó không có lựa chọn nào khác, biết rõ đó là một cái bẫy, nó vẫn quyết định đi vào để cứu con của nó. Ngay khi con chó vàng vừa bước vào, mọi người kéo cổng cái bẫy, âm thanh phát ra quá lớn, khiến con chó vàng chạy tán loạn trong đó. Khi người ta chạy qua, con chó vàng đã biến thành tư thế này, nó nằm bất động trên mặt đất, nỗi sợ hãi ngập tràn trong đôi mắt, toàn thân nó run rẩy dữ dội. Nó rất thông minh,
thông minh đến nỗi nó không hề kháng cự, bởi vì nó biết rằng, ngay khi nó bước vào lồng, kết quả đã được định sẵn, nhưng bác sĩ thú y rất dịu dàng, kiểm tra toàn bộ cơ thể của nó. Mặc dù như thế, con chó vàng vẫn rất sợ hãi, cơ thể nó run rẩy, sau đó trở nên cứng đờ. Bác sĩ thú y nói nó bị suy dinh dưỡng, nhưng không có căn bệnh nào khác, đàn chó con cũng rất khỏe mạnh. Cuối cùng, bà chủ nhận nuôi nó và mua cho nó một cái chuồng chó. Chó vàng cũng không phải sống cuộc sống lang thang như trước nữa. Sáng sớm, chị Lý phát hiện ra con chó cái Darlin của gia đình đã biến mất nhiều ngày. Chị lo lắng tìm kiếm xung quanh, hỏi thăm hàng xóm xem có thấy không. Khi chị ấy đang tìm kiếm xung quanh, Darlin chạy về từ phía xa. Chị Lý rất vui mừng, vừa vuốt ve, dịu dàng trách móc mấy câu, vừa lấy thức ăn ra cho nó ăn. Nhưng Darlin không chịu ăn, nó không ngừng sủa ầm ĩ, muốn giãy giụa chạy ra ngoài. Chị Lý thả dây xích ra, nó lập tức chạy như bay về phía bến tàu bỏ hoang phía xa xa. Chị Lý nghi hoặc đi theo phía sau, thì phát hiện còn hai con chó khác, hình như là bạn cũ của Darlin. Sau khi Darlin ăn một ít, liền tạm biệt bạn cũ, chạy về phía chợ Tiên Đá phía sau. Chị Lý đã gọi cho tổ chương trình, muốn tìm hiểu lý do tại sao trong khoảng thời gian này Darlin lại hành động bất thường như thế. Tổ chương trình lén lút theo Darlin đến đống đổ nát phía sau ngôi nhà, chỉ thấy đầy đá, lưới đánh cá cũ ở khắp mọi nơi. Anh ấy đã tìm được một địa điểm thích hợp để đặt máy quay. Một lát sau thấy Darlin chui ra từ khe đá. Nhân lúc Darlin chạy về tìm chủ nhân, tổ chương trình đã đặt một chiếc camera vào trong hang đá mà nó vừa chui ra, cùng với những người dân xung quanh đó, quan sát tình hình bên trong hang. Rất bất ngờ khi phát hiện ra bên trong chó mấy chú cún con đáng yêu. Nhìn Darlin chạy về tìm thức ăn, chị Lý nói rằng Darlin đã có thai trước khi cô ấy về quê. Sau khi trở về, nó trở nên khác hẳn trước đó và hay chạy ra ngoài. Thật là kỳ lạ. Tổ làm chương trình đã gọi nhân viên đến để nhấc những hòn đá ra, đưa từng chú chó con ra khỏi khe đá. Chỉ một lát sau, những chú chó nhỏ dễ thương trắng nõn nà xuất hiện trước mắt mọi người. Darlin từ xa chạy về đã nhìn thấy cảnh tượng này, thấy con của mình được giải cứu an toàn. Nó vui mừng đến mức không ngừng vẫy đuôi, chạy vòng quanh hôn những chú cún con. Chị Lý nói với tổ chương trình rằng cô ấy cũng đoán rằng Darlin đã sinh, chỉ là không biết nó sinh ở đâu. Chị Lý vô cùng cảm kích. Trước sự giúp đỡ của đội cứu hộ, cô ngay lập tức đưa chúng đến bác sĩ thú y để khám. Bác sĩ nói cơ thể chúng không sao, rất khỏe mạnh. Dì Lý yên tâm đưa chúng về ngôi nhà nhỏ bên cạnh, sống cuộc sống mạnh khỏe hạnh phúc bên cạnh mẹ. Người đàn ông cầm một lọ thuốc đặc biệt đắng, phun một chút vào bụng chó cái. Sau đó một con mèo đi về phía chuồng chó, chào con chó cái xong nó đi thẳng vào vấn đề. Nhưng mà vừa mới ăn một miếng liền phát hiện không đúng. Sữa vốn thơm ngọt hôm nay sao lại đắng như vậy? Vì thế ôm thái độ hoài nghi lại nếm thử một ngụm. Kết quả đáng kinh ngạc, cái mùi này thật kinh khủng. Con mèo đã liếm lưỡi của mình và gần như nhổ ra. Người đàn ông này tại sao lại muốn ngăn cản con mèo bú sữa? Hãy nghe người đàn ông này nói. Con chó vàng là một con chó lang thang được người đàn ông nhặt về vài ngày trước. Ông ấy nuôi con chó đang ở trước cửa tiệm thịt nướng. Bởi vì nó rất đẹp, nên khách tới cửa tiệm đều rất thích nó. Thế nó thường được cho rất nhiều thịt. Nhưng người đàn ông phát hiện con chó không béo lên một tí nào. Thay vào đó, nó ngày càng gầy hơn. Ông còn ngạc nhiên hơn khi phát hiện ra rằng nó có thể tiết ra sữa. Mọi người đều biết chỉ khi chó mang thai mới có thể tiết ra sữa. Vì vậy ông chủ nghi ngờ rằng khi không có ai vào ban đêm, có thể con của nó đã đến tìm nó. Nhưng ông chủ đã lục lọi xung quanh nhiều lần, đều không tìm thấy dấu vết của chó con. Cho đến sáng hôm nay, ông chủ thấy một con mèo lang thang đến tìm nó. Chúng rất thân thiết khi gặp nhau. Con mèo cam nhìn thấy con chó vàng như thể nó nhìn thấy mẹ nó. Chúng thường nằm cùng nhau để nghỉ ngơi. Đôi khi con mèo bị thương, con chó vàng còn dịu dàng liếm vết thương giúp nó. Nhưng điều mà ông chủ không thể chấp nhận, khi con mèo đói, nó sẽ đến tìm chỗ con chó và uống sữa. Con chó vàng lại vô cùng bình tĩnh, nằm đó và cho nó ăn. Ngay khi ông chủ đi tới chỗ bọn chúng, con mèo cam sợ hãi và chạy ra ngoài. Ông vừa sờ đầu chó vàng vừa mắng con mèo cam. Con mèo cam thì không quan tâm chút nào. Ông chủ muốn lấy thức ăn cho mèo ăn. Nó ăn no có lẽ nó sẽ không còn bú sữa nữa. Nhưng tuyệt đối không nghĩ tới, khi mèo ăn xong thì phát hiện ông chủ không có ở đây. Lại lén lút chạy đến chỗ chó vàng đòi bú sữa, mà con chó vàng không bao giờ từ chối. Ngay sau đó ông chủ phát hiện, dù có đuổi thế nào cũng không được, cuối cùng không có cách nào chỉ có thể thuận theo tự nhiên. Hôm nay, một người đàn ông mặc áo đỏ nhận ra con chó hoang, đã nói cho ông chủ biết sự thật. Hóa ra chúng đã biết nhau từ rất lâu rồi. Khi con mèo vừa mất mẹ, chó vàng thấy nó đáng thương liền thu nhận nó. Sau một thời gian tiếp xúc, hiện tượng mang thai giả xuất hiện trên cơ thể chó vàng. Cho dù chưa từng sinh chó con, nó vẫn có thể tiết ra sữa, nhưng điều đó không tốt cho con chó. Nếu nó tiếp tục cho bú,
có thể gây ra rất nhiều bệnh liên quan. Thế là bác sĩ thú y đưa cho ông chủ một giải pháp, là dùng thuốc đắng phun vào bụng con chó vàng. Sau khi con mèo đã nếm thử một vài lần, nó sẽ không ăn nữa. Tôi không nghĩ là nó có tác dụng. Ngày hôm đó, ông chủ đã mua cho chúng một căn nhà mới. Bên trên là nơi mèo con chơi và ngủ, và bên dưới là tổ của con chó vàng. Khi trời tối, con mèo cam lại xuất hiện, nhưng nó đã hoàn toàn thay đổi. Nó tò mò nhảy lên ngôi nhà mới này, vui vẻ chơi đùa. Cuối cùng ông chủ đã nhận nuôi cả con mèo cam, bởi vì có sự hiện diện của chúng, việc kinh doanh ở tiệm thịt nướng cũng trở nên tốt hơn.